Ta có một chiếc gương đồng có thể đoán trước nhân duyên, hễ có ai tới cửa hỏi cưới, ta đều lấy bát tự của người đó ra soi. Nhờ bí mật này, ta tránh được mấy kẻ chẳng ra gì. Nào ngờ hôm đó, gương đồng lại tự hiện lên một cảnh, một nam nhân thanh tú ép ta vào tường. Hắn đè sát tai ta, như đang nói gì đó. Dù không nghe thấy tiếng, ta vẫn cảm thấy áp lực đến nghẹt thở. Sau cùng hắn lại cúi xuống, cắn mạnh vào cổ ta. Ta sợ đến hồn bay phách lạc, tay run lên, úp dầm chiếc gương đồng xuống bàn. Chiếc gương này chưa từng sai. Nhưng nam nhân đó là ai? Ta lục tung ký ức, trong đám quyền quý kinh thành, hoàn toàn không có người này. Ta còn chưa kịp hoàn hồn, giọng cha đã vang lên ngoài sân, Ninh Nhi, ra mau, thánh chỉ tới rồi. Ta ép mình bình tĩnh lại, chỉnh lại váy áo, rồi vội bước ra tiền sảnh. Giữa đại sảnh, có một thái giám mặc áo gấm đang đứng, tay nâng thánh chỉ sáng chói. Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu rằng trưởng nữ nhà họ Giang, Giang Ninh, ban trang hiền thục, nay đặc biệt ban hôn cho con trai Nhiếp Chính Vương, Tiêu Liệt. Nhiếp Chính Vương phủ họ Tiêu là tồn tại đặc biệt nhất Đại Chu. Nhiếp Chính Vương quyền khuynh triều dã, còn độc tử Tiêu Liệt của ông ta, nghe nói quanh năm nằm liệt giường, tính tình u ám thất thường. Quan trọng nhất là tương truyền Tiêu Liệt xấu xí vô cùng, vì thuở nhỏ bị hủy dung trong một trận hỏa hoạn, nên quanh năm đeo mặt nạ. Hoàn toàn không giống nam nhân thanh tú mà ta thấy trong gương. Tiễn thái giám đi rồi, cha ta ngồi phịch xuống ghế, mãi lâu sau mới thốt ra. Lần này cha cũng không cứu được con nữa. Nhiếp Chính Vương phủ là nơi người sống bước vào, xác chết mới được khiêng ra đấy. Đệ đệ ta, Giang Văn, nhỏ giọng lẩm bẩm, tỷ, hay tỷ soi gương thêm lần nữa đi, xem Tiêu Liệt này, rốt cuộc là người thế nào. Ta im lặng, rồi quay về phòng. Ta hít sâu, cắn rách đầu ngón tay, trên tờ giấy ghi bát tự của Tiêu Liệt, ta nhỏ xuống một giọt máu. Đây là cách dùng tối hậu của chiếc gương. Bát tự vừa dán lên, mặt gương liền rung dữ dội, nhưng cảnh hiện ra làm ta kinh hãi. Trong gương là tu la trường đẫm máu, xác chết ngổn ngang khắp nơi, binh sĩ mặc giáp đang chém giết. Còn nam nhân thanh tú kia đang ngồi trên chiếc ghế kết từ xương trắng. Hắn ngẩng đầu lên, như nhìn xuyên qua gương thấy ta. Hắn cười, nụ cười ấy ma mị như hoa mạn Đà La nở trên mộ. Ta vội rụt tay lại, bát tự đã bị thiêu thành tro. Cuối cùng ta đã biết hắn là ai. Hắn là thủ lĩnh của tổ chức bí mật và đáng sợ nhất Đại Chu, Hắc Ảnh Vệ. Cũng là lưỡi đao đoạt quyền mà Nhiếp Chính Vương âm thầm nuôi dưỡng, Tiểu Các lão, Tô Trường Ninh. Nhưng vì sao thánh chỉ lại ghi Tiêu Liệt? Lẽ nào Tiêu Liệt và Tô Trường Ninh vốn là cùng một người? Đêm đó, ta thu dọn tư trang, rồi lén trèo tường bỏ trốn. Ta có năng lực biết trước, nhưng không định đi nộp mạng. Chạy còn không được sao, nhưng vừa trèo lên tường sau phủ thái phó, ta đã sững người. Dưới tường là một đội kỵ binh mặc giáp đen, dẫn đầu là quản gia của Nhiếp Chính Vương phủ. Giang tiểu thư, vương gia đoán được tối nay người sẽ ngắm sao, nên đặc biệt sai lão nô đón người vào phủ Thưởng Nguyệt. Nửa đêm trèo tường mà gọi là Thưởng Nguyệt à? Ta biết mình đã bị để mắt tới. Ta được mời lên một chiếc xe ngựa đen tuyền. Trong xe có một người đang ngồi, người đó ngồi trong bóng tối. Giang tiểu thư, ngưỡng mộ đã lâu, nên nói nàng có thể đoán nhân duyên, chi bằng giúp bổn vương xem thử, ta và nàng sẽ đầu bạc răng lon, hay không chết không thôi. Toàn thân ta cứng đờ, hắn chậm rãi bước ra khỏi bóng tối, trên mặt đeo một chiếc mặt nạ đồng dữ tợn, đó chính là Tiêu Liệt, kẻ bệnh tật trong lời đồn. Khi hắn tới gần, ta ngửi thấy một mùi máu rất nhạt, mùi ấy giống hệt Tô Trường Ninh trong gương, mùi trên người hắn. Ta cố gượng, mỉm cười, Tiêu công tử nói đùa rồi. Dân nữ chỉ biết chút trò vặt không đáng nhắc, nào dám đoán nhân duyên của vương gia. Giang Ninh, đừng hòng trốn. Nàng đã soi cho bao nhiêu người rồi, lần soi cuối cùng này chỉ có thể để lại cho bổn vương. Trong chiếc gương của nàng, có thấy ta giết người không? Hắn biết ta có gương, đây đâu phải nhân duyên, rõ ràng là bùa đòi mạng. Xe ngựa lắc lư một hồi, rồi dừng ở cửa sau Nhiếp Chính Vương phủ. Tiểu Ninh, bước qua cánh cửa này, chút bản lĩnh nhìn trộm thiên cơ của nàng, tốt nhất hãy chôn chặt trong bụng. Nếu để người khác biết nàng có chiếc gương này, ngay cả bổn vương cũng không giữ nổi mạng nàng. Ta bị mấy bà hầu thô kịch mời xuống xe. Theo lý, ta là thế tử phi được thánh chỉ ban hôn, đáng lẽ phải trải lụa đỏ đón vào, nhưng Nhiếp Chính Vương phủ lạnh như hầm băng. Bà vù dẫn đường im thiên thít, cuối cùng đưa ta tới một nơi tên Thính Phong Các, một sân nhỏ. Giang tiểu thư, thế tử gia thân thể yếu, không chịu được gió. Trước đại hôn, người cứ tạm ở đây. Không có lệnh thì đừng chạy lung tung. Ta nhìn sân viện hoang tàn này, trong lòng chửi thầm. Đây nào phải chờ gả, rõ ràng là giam lòng.
Ta đóng chặt cửa nẻo, tay run rẩy lấy chiếc gương đồng trong ngực ra. Ta lại lấy bát tự của Tiêu Liệt, dán sau gương. Chuyện kỳ lạ xảy ra. Trong gương lúc thì là kẻ đeo mặt nạ, ngồi trên xe lăn, ốm yếu như phế nhân, lúc lại là kẻ trên ngai xương trắng. Tô Trường Ninh giết người không chớp mắt. Cuối cùng, hình ảnh dừng ở một cảnh. Tiêu Liệt để trần nửa thân trên lưng hắn, xăm một con huyền điểu xanh đen khổng lồ. Mắt của con huyền điểu ấy lại là một nhãn cầu đỏ như máu. Quỷ dị hơn nữa là ta cũng ở trong cảnh đó. Ta đang cầm một cây châm, đâm mạnh vào con mắt đỏ trên hình xăm. Hình ảnh trong gương tới đó thì tắt phục, một luồng nóng rát dữ dội truyền từ cán gương lên, nóng đến mức ta ném thẳng nó lên giường. Nàng muốn giết ta, giọng nói như u hồn ấy vang lên sau lưng ta. Ta giật mình quay phát lại, một bóng đen vụt qua, ta lao tới đẩy cửa sổ ra, trong sân trống không, chỉ có tiếng gió xào xạc qua lá cây. Nhưng ta cảm nhận được, đôi mắt kia vẫn nhìn ta trong bóng tối. Trong Nhiếp Chính Vương phủ này, đâu đâu cũng là tai mắt. Đúng lúc đó, cửa phòng bị gõ, một nha hoàn xinh xắn đẩy cửa bước vào, trên tay bưng một bát thuốc. Giang tiểu thư, nô tỳ được thế tử phái tới hầu hạ người, nô tỳ tên Thanh Nhi. Thế tử nói người bị kinh sợ, đây là canh an thần. Thuốc không rõ lai lịch thế này, 10 phần thì 9 là tiễn người lên đường. Cứ để đó đi, ta không khát. Ta thuận tay nhét gương xuống dưới gối. Thanh Nhi cười nhẹ, nhưng mắt lại liếc về phía gối của ta. Nếu tiểu thư đã mệt, vậy nô tỳ hầu ở ra ngoài. À phải, sáng mai Vương phi muốn gặp người, xin tiểu thư nghỉ ngơi sớm. Vương phi chính là mẹ ruột Tiêu Liệt. Nghe đồn vị Vương phi này xuất thân nhà võ, tính tình cứng cỏi. Nhưng sau khi Nhiếp Chính Vương khuynh đảo triều chính, bà quanh năm ăn chay lễ Phật, không màng thế sự. Vì sao bà muốn gặp ta? Đêm đó, ta ngủ cực kỳ bất an. Nửa đêm, ta bị tiếng nghiến răng kỳ lạ đánh thức. Ta lặng lẽ ngồi dậy, lấy gương đồng ra. Lần này ta không đặt bát tự, chỉ chĩa gương về phía cửa phòng. Trên nền nhà không hiện bóng người, mà hiện một đám xương đen dày đặc. Trong xương đen, những sợi chỉ đỏ li ti chui qua khe cửa, lặng lẽ bò về phía bát canh an thần. Ta cúi đầu nhìn, bát thuốc trên bàn, không biết từ lúc nào đã đổi màu. Hóa ra sát chiêu nằm ở đây. Nếu vừa rồi ta uống bát thuốc đó, sáng mai, đích nữ nhà họ Giang sẽ vì ưu tư quá độ, đột ngột phát bệnh chết trong vương phủ. Đến lúc đó, Nhiếp Chính Vương phủ khiêng ta ra ngoài, cha ta cũng chẳng dám hó hé. Là ai muốn giết ta? Tiêu Liệt hay vị Vương phi chưa gặp kia? Đầu óc ta xoay chuyển rất nhanh. Tiêu Liệt đã biết bí mật của chiếc gương, khả năng cao hắn chưa muốn ta chết, ít nhất bây giờ chưa muốn. Vậy kẻ muốn ta chết là người không muốn ta gả vào đây. Ta đổ bát thuốc vào chậu hoa, giả vờ như đã uống, rồi nằm lại lên giường giả chết. Sáng sớm hôm sau, Thanh Nhi tới gọi ta, tiểu thư, nên dậy rồi. Nàng ta thấy bát thuốc đã cạn, trong mắt lóe lên chút kinh ngạc. Tiểu thư đêm qua ngủ ngon chứ? Ngon, rất ngon, canh đó quả thật an thần. Bước vào tĩnh tâm đường của Vương phi, trên ghế chủ vị là một phụ nhân trung niên ăn mặc giản dị, tay lần tràng hạt, nhắm mắt dưỡng thần. Dân nữ Giang Ninh, bái kiến Vương phi. Nên nói ngươi có thể biết trước cát hung. Tim ta đánh thịch một tiếng. Chính là câu này, nhưng người trong vương phủ này, sao ai cũng biết lá bài tẩy của ta. Bẩm Vương phi, chẳng qua chỉ là lời đồn nhảm. Dân nữ chỉ may mắn tránh được vài công tử ăn chơi thôi. Vậy sao? Thế Giang tiểu thư giúp ta soi thử, xem trận này đại chú ta có thắng được không? Ta sững cả người. Trên giấy là một bát tự, nhưng bát tự đó không phải của Tiêu Liệt, mà là của Thánh thượng đương triều. Đây là đại nghịch bất đạo, mưu phản, chỉ cần ta nhận mảnh giấy, ta sẽ thành kẻ tham gia mưu phản. Nếu không nhận, là bất kính, bà ta có thể giết ta ngay. Đang lúc ta tiến thoái lưỡng nan, mẫu phi, người làm Ninh Nhi sợ rồi. Liệt Nhi, sao con lại tới? Ninh Nhi là thê tử tương lai của con tới thăm nàng, hợp tình hợp lý. Trong gương có nói với nàng không, bây giờ đi theo ta, mới giữ được mạng. Ta không còn lựa chọn, chỉ đành đi theo hắn, rời tĩnh tâm đường, về tới Thính Phong Các. Tiêu Liệt đột nhiên đứng dậy khỏi xe lăn, Giang Ninh, nếu vừa rồi nàng nhận mảnh giấy đó, bây giờ đã thành một cái xác rồi. Trong phủ này, kẻ muốn nàng chết, còn nhiều hơn người nàng từng gặp. Muốn sống, thì giao chiếc gương đó cho ta. Giao cho chàng thì không chết sao? Tiêu Liệt, hay ta nên gọi chàng là Tô Trường Ninh? Chàng tưởng ta không biết bộ mặt thật của chàng à? Ha ha ha, thú vị đấy, Giang Ninh. Nàng đã thấy nhiều như vậy, thì giúp ta xem lần cuối đi. Hắn lấy từ trong ngực ra, một chiếc gương đồng giống hệt của ta.
chỉ là trên mặt gương đó khắc đầy phù văn dày đặc. Soi đi, xem ngày đại hôn của chúng ta, là ta chết hay nàng vong. Vừa thấy phù văn, gương của ta bỗng phát ra ánh sáng xanh biếc, cảnh hiện trong gương khiến ta ngã quỵ xuống đất. Trong hình ảnh, trên hỉ đường đỏ rực, Tiêu Liệt cầm gương trong tay, đang ép cả chiếc gương vào thẳng lồng ngực ta. Ninh Nhi, nàng đã có thể biết trước tương lai, khi nên biết từ ngày đầu nàng bước vào vương phủ này. Mạng của nàng đã không còn là của nàng nữa. Nếu chiếc gương này thấy được ngày chết, còn gương của ta thấy được nhân duyên, vậy hai chiếc gương hợp lại, chẳng phải là số mệnh hoàn chỉnh sao? Tiêu Liệt, chàng muốn lấy ta làm vật tế, cũng phải xem chàng có bản lĩnh đó không. Thứ trong gương của chàng, chỉ là thứ chàng muốn ta nhìn thấy thôi nhỉ. Nếu ta thật sự chắc chắn phải chết, chàng cần gì tốn công như vậy, đưa ta vào phủ. Giết ta ở ngoài, cướp gương chẳng phải đơn giản hơn sao? Thông minh, không hổ là con gái Thái Phó Giang dạy dỗ. Còn 3 ngày nữa là đại hôn. Trong 3 ngày này, kẻ muốn giết nàng sẽ xếp thành hàng dài. Giữ lấy gương của nàng, chính là giữ lấy mạng nàng. Nói xong, hắn lại điều khiển xe lăn, rời đi không ngoảnh đầu. Sau khi Tiêu Liệt rời đi, ta không dám ngủ, ta chặn chặt cửa phòng, lấy chiếc gương đồng của mình ra. Ta lấy bát tự của Tiêu Liệt và bát tự của cha ta, Thái Phó Giang, cùng dán lên gương. Ta muốn xem cha ta đã bán ta với giá bao nhiêu. Nhưng trong gương không có Tiêu Liệt, mà là cha ta quỳ trước một kẻ áo đen. Thái Phó Giang, lời tiên đoán năm xưa cuối cùng sắp thành thật rồi. Chỉ cần hai mặt Côn Luân kính hợp nhất, quốc vận Đại Chu sẽ kéo dài thêm 100 năm. Mạng con gái ông, đổi lấy vinh hoa cho cả nhà họ Giang, món này ông không lỗ. Vậy, con gái ta thật sự sẽ chết sao? Trong lòng ông, chẳng phải đã có đáp án rồi sao? Hóa ra đây căn bản không phải nhân duyên, mà là một nghi lễ chính trị đã mưu tính suốt 10 năm. Ta, Giang Ninh, chỉ là vật chứa mảnh vỡ Côn Luân kính. Ai ở ngoài đó? Tiểu thư, nếu người đã biết hết rồi, vậy xin lên đường thôi. Vương Phi nói không muốn người chết quá đau đớn. Là Vương Phi sai ngươi tới, hay Nhiếp Chính Vương? Có khác gì nhau sao? Đương nhiên là khác. Nếu là Vương Phi, bà ta giết ta để ngăn Tiêu Liệt mạnh lên. Nếu là Nhiếp Chính Vương, ông ta tuyệt đối chưa để ta chết lúc này. Thanh Nhi, ngươi thấy tên điên Tiêu Liệt, nếu biết ngươi phá hỏng kế hoạch của hắn, sẽ xử ngươi thế nào? Động tác của Thanh Nhi khựng lại. Ngay khoảnh khắc ấy, ta lập tức chĩa gương đồng vào mắt nàng ta. Mũi đao rạch qua tay ta, máu nhỏ lên gương đồng. Ta không kịp lo vết thương, chỉ nhìn chằm chằm vào gương. Trong gương hiện ra một cảnh, một nam nhân mặc đồ dạ hành, đứng sau hòn giả sơn trong vương phủ, đang huýt sáo gọi một con bồ câu đưa thư. Gương mặt nghiêng của người đó lại giống hệt đệ đệ ta, Giang Văn. Đệ đệ ta, Giang Văn, chỉ là công tử bột suốt ngày đá gà dắt chó, sao lại xuất hiện trong vương phủ? Hơn nữa nhìn thân thủ đó, rõ ràng là cao thủ hàng đầu. Trong vương phủ này, không thể tin ai. Vương Phi muốn giết ta, Tiêu Liệt muốn lấy ta làm tế phẩm, cha ta bán đứng ta, đệ đệ ta có thể là nội gián, ta phải tự cứu mình. Ca, huynh điên rồi, bây giờ dừng tay vẫn còn kịp. Dừng tay, vì con đàn bà ngu ngốc Giang Ninh đó sao? Nàng ta là vật chứa tốt nhất. Ngày đại hôn hiến tế nàng cho chủ thượng là có thể mở kho báu. Đến lúc đó, đừng nói Đại Chu, cả thiên hạ đều sẽ là của chúng ta. Chủ thượng là ai? Lẽ nào ngoài Nhiếp Chính Vương và Hoàng đế, còn có thế lực thứ ba? Ai đó, kế hoạch vẫn như cũ. Ngày mai vương phủ mở ra yến, ngươi nghĩ cách bỏ độc vào rượu của Giang Ninh, không thể để nàng ta sống tới ngày đại hôn. Thứ chúng ta cần là hồn phách sau khi chết, chứ không phải Giang Ninh còn sống. Hóa ra Tiêu Liệt và thế lực bí ẩn kia đang tranh giành thời gian. Tiêu Liệt muốn ta sống, còn bọn họ muốn ta chết.
Ngày hôm sau, vương phủ mở ra yến, ta mặc một bộ cung trang tím nhạt, trang điểm đậm để che sắc mặt tái nhợt. Nhiếp Chính Vương cuối cùng cũng lộ diện. Vương phi ngồi bên cạnh ông ta, trên mặt vẫn nở nụ cười, như thể kẻ phái người giết ta đêm qua không phải bà. Tiêu Liệt vẫn ngồi trên xe lăn, chiếc mặt nạ ánh lên lạnh lẽo dưới ánh đèn. Ninh Nhi, từ nay đây chính là nhà của con. Nào, uống chén rượu này đi, từ nay con là con dâu nhà họ Tiêu. Ta nhìn chén rượu ấy, chén rượu này không có độc, bởi độc không nằm trong rượu, mà ở vết thương trên tay rót rượu của Nhiếp Chính Vương. Vương gia bàn rượu, dân nữ thật sự vừa mừng vừa sợ. Hỗn xược, xin vương gia thứ tội, dân nữ thật sự quá căng thẳng. Ta ngẩng đầu lên, Tiêu Liệt vậy mà đứng dậy khỏi xe lăn. Phụ vương, Ninh Nhi thân thể yếu, chén rượu này để con uống thay nàng. Chén này kính phụ vương, kính mẫu phi, cũng kính vị hôn thê thâm tàng bất lộ của con. Ta thấy mặt Nhiếp Chính Vương giật nhẹ, ánh mắt trở nên vô cùng phức tạp. Sau khi ra yến tan trong không vui, ta lại trở về Thính Phong Các, nằm trên giường nghĩ lại chuyện trong tiệc. Ngươi, sao ngươi lại tới đây? Đưa thuốc giải cho ta. Đây là gì? Độc Thiên Phong, lão già đó cuối cùng cũng không chờ nổi nữa. Chàng điên rồi, biết rõ có độc mà vẫn uống. Nếu không thì sao ông ta tin ta đã vào cuộc? Giang Ninh, trong vương phủ này có 3 phe muốn lấy mạng nàng, phụ vương ta, mẫu phi ta, và chủ tử sau lưng đệ tốt của nàng. Chàng biết hết sao? Trên đời này không có chuyện gì Hắc Ảnh vệ không tra được. Nàng muốn sống không? Nếu muốn, ngày đại hôn, dù xảy ra chuyện gì, cũng đừng lấy gương ra. Tại sao? Vì chiếc gương phù văn của ta, được ta dùng chính tâm mạch của mình, nuôi thành một chiếc gương giả. Ta muốn vào ngày đại hôn, dùng gương giả đổi lấy gương thật của nàng. Giang Ninh, đời này ta đã giết rất nhiều người, nhưng ta không muốn giết nàng. Vì sao không giết ta? Vì 10 năm trước, khi ta ở Lãnh Cung, sắp bị đói chết, có một tiểu cô nương trèo tường vào, cho ta một chiếc bánh bao. Còn nói với ta, gương của nàng soi ra ta lớn lên sẽ đẹp thế này, sau này nhất định sẽ có người nhìn thấy. Tiểu cô nương đó, chính là nàng. Chuyện 10 năm trước, ta đã quên từ lâu rồi, nhưng gương của ta nói cho ta biết, ngày đại hôn, nàng sẽ đâm gương vào ngực ta. Đó là để cứu chàng. Hãy nhớ ngọn đèn này. Ngày đại hôn, đó chính là tín hiệu. Sau khi Tiêu Liệt ngã xuống, ta không dám gọi người. Trong Nhiếp Chính Vương phủ này, một khi tin Tiêu Liệt trúng độc truyền ra, những kẻ núp trong bóng tối sẽ xé hắn thành từng mảnh ngay. Ta dốc hết sức kéo Tiêu Liệt vào mật đạo hắn vừa đi tới. Ta định thử dùng gương đánh thức hắn. Đúng lúc đó, cánh cửa ngoài mật thất bị đẩy ra. Tỷ, đừng giấu nữa, ta biết hắn ở bên trong. Giang Văn, đệ là ai? Ta là ai không quan trọng, quan trọng là chiếc gương trong tay tỷ nên đổi chủ rồi. Ha ha ha, chủ thượng đã chờ ngày này suốt 20 năm. Hai mặt Côn Luân kính hợp nhất không chỉ nối quốc vận, mà còn có thể khiến người chết sống lại. Tỷ nên cảm thấy vinh hạnh, máu của tỷ có thể giúp người chủ thượng yêu nhất tái sinh, khiến người chết sống lại. Cuối cùng ta cũng hiểu dã tâm của chủ thượng kìa. Đây căn bản không phải trò tranh quyền đoạt vị,
mà là một kẻ điên đang đùa với cấm thuật. Nếu ta không đưa thì sao? Không đưa thì ta giết Tiêu Liệt trước, rồi biến tỷ thành xác khô, móc gương ra từ trong khe xương của tỷ. Đây là Kính Linh. Tiểu Ninh, ném gương qua đây. Chiếc gương giả này thật ra chỉ là vỏ của Côn Luân Kính. Không có vỏ, gương sẽ hút cạn máu của mọi kẻ cầm nó. Giang Văn, chủ thượng không nói Côn Luân Kính sẽ ăn chủ sao? Hay cho thứ biết ăn chủ? Liệt Nhi, ta từng dạy con, muốn làm đại sự thì không được vướng tư tình nhi nữ. Con vì cứu nhà đầu này, không tiếc dùng bản mệnh tâm huyết của Hắc Ảnh vệ để nuôi chiếc gương giả kia, có đáng không? Hóa ra, Tiêu Liệt vẫn luôn dùng mạng của mình để nuôi chiếc gương đó, chỉ để giữ mạng cho ta vào ngày đại hôn. Phụ vương, những gì người dạy con cũng chưa từng quên. Người muốn hồi sinh là hoàng hậu tiền triều Đại Chu đúng không? Đích mẫu của người cũng là chấp niệm duy nhất đời này của người. Bắn tên, không trừ một ai. Khoan đã, vương gia, người hãy nhìn xem trong gương rốt cuộc là ai đang chờ người. Trong gương không hiện hoàng hậu tiền triều, mà hiện ra một pháp trường máu me đầm đìa. Nhiếp Chính Vương đang bị vạn tiễn xuyên tim, còn bên cạnh ông ta là Tiêu Liệt đang đeo mặt nạ. Hình ảnh tiên tri. Không, đó là tâm ma của ông. Nhân lúc ông ta ngẩn người, Tiêu Liệt lập tức lao vút ra, bóp chặt cổ Nhiếp Chính Vương. Ông tưởng ta thật sự trúng độc thiên phong sao? Phụ vương, thuốc người đưa, con đúng là đã uống, nhưng con quên nói với người, năm con 8 tuổi, mẫu phi vì muốn con bách độc bất xâm. Ngày nào cũng cho con uống một ít thiên phong, loại độc này với con chỉ như thuốc bổ thôi. Chuyện này, sao có thể như vậy? Khoảnh khắc ấy, cục diện đảo ngược. Nhưng ngay sau đó, ta phát hiện Giang Văn nằm dưới đất đã biến mất, cả Thanh Nhi luôn ẩn trong bóng tối, cũng biến mất. Đúng lúc đó, chiếc gương đồng trong tay ta lại động đậy. Ta lại nhìn thấy trong gương, Giang Văn cầm chiếc gương đồng thật, cung kính quỳ trước một kẻ áo đen. Kẻ áo đen đó lại giống hệt cha ta. Tiêu Liệt, chạy mau, cha ta đang ở hỉ phòng. Tiêu Liệt kéo ta lao về phía phòng cưới của chúng ta. Khi chúng ta đẩy cửa bước vào, sắc đỏ khắp phòng đặc quánh như máu, chói đến mức khiến ta không mở nổi mắt. Khi nhìn rõ trong phòng, ta thấy cha ta cầm gương đồng của ta đứng trong đó. Ninh Nhi, con tới rồi. Quả nhiên không khiến cha thất vọng, con đã đưa Tiêu Liệt tới. Cha, dừng tay đi. Chiếc gương này là tai họa, nó sẽ hại chết tất cả mọi người. Hại chết người? Ha ha, nó có thể giúp nhà họ Giang giành thiên hạ, nó có thể xóa sạch 20 năm nhục nhã này. Tiêu Liệt, cho ta mượn mạng ngươi dùng một chút. Ông ta đột một kích hoạt cơ quan trên tường. Nó vẫn đang hút máu. Sau khi hút máu, chiếc gương như thức tỉnh. Còn ta chỉ biết trơ mắt nhìn nam nhân mình yêu bị chính cha ruột ta biến thành tế phẩm. Giang Ninh, đừng qua đây. Thứ ông ta muốn là chân lon huyết. Chỉ cần hút đầy máu của ta, gương sẽ mở được cổng truyền tống. Hỏng rồi, cảnh này ta từng thấy trong gương. Chỉ là người cầm gương không phải Tiêu Liệt, mà là cha ta. Ta cảm thấy linh hồn mình đang bị chiếc gương rút ra từng chút một.
ta rơi vào mê man, như bước vào một không gian khác. Ninh Nhi, mẹ, con đang mơ sao? Ninh Nhi, thời gian không còn nhiều, con nghe cho kỹ. Chiếc gương đồng này căn bản không dùng để đoán nhân duyên, nó là một mảnh luân hồi kính trấn quốc của đại chủ. Cha con vì mộng phục hưng tiền triều đã giết mẹ, rồi phong ấn mảnh gương vào linh hồn con. Những tai họa ông ta để con thấy đều nhằm chọn ra huyết mạch thích hợp để hiến tế. Chỉ có Tiêu Liệt là biến số duy nhất trên đời này. Trong người hắn chảy huyết mạch bảo hộ nửa mảnh gương còn lại. Muốn phá cục, đừng chống lại gương, con phải trở thành chủ nhân của gương. Vậy con phải làm sao? Giết ông ta tỉnh lại trong lời dặn của mẹ, cơn đau xé tim ấy, như thể chiếc gương đang chui vào thân thể ta. Cha thật sự từng yêu con và mẹ sao? Yêu, trước Giang Sơn và quyền thế, yêu chẳng là gì. Ninh Nhi, đợi cha làm hoàng đế, sẽ truy phong cho con danh hiệu công chúa tôn quý nhất, để muôn người triều bái. Công chúa cái đầu ông muốn dung hợp đúng không? Vậy ta sẽ hút cạn ông. Ta vận toàn bộ khí huyết trong người, hút chiếc gương vào trong cơ thể. Không, mau buông tay, khí huyết trong người ông ta bị gương đồng hút cạn trong nháy mắt. Tiêu Liệt, chính là lúc này, mau ra tay. Hóa ra đây mới là kết cục. Ông ta mưu tính suốt 20 năm, nhưng lại tính sót việc ta và Tiêu Liệt sẽ liều mạng vì nhau. Ông ta chết trong ảo ảnh ngai vàng mình hàng mơ. Đúng lúc đó, chiếc gương đồng cũng như đã hoàn thành sứ mệnh, vỡ thành vô số mảnh. Cuối cùng, gương đồng đưa toàn bộ linh khí quay về cơ thể ta và Tiêu Liệt. Ngay khi chúng ta chuẩn bị rời đi, Nhiếp Chính Vương dẫn hắc ảnh vệ xông vào. Nhiếp Chính Vương nhìn thi thể cha ta, rồi ánh mắt dừng trên người ta và Tiêu Liệt. Nghịch tử, ngươi dám giết thái phó. Nhưng Tiêu Liệt chẳng hề sợ hãi, hắn thẳng bước về phía Nhiếp Chính Vương. Phụ vương, thái phó Giang mưu phản, chứng cứ rõ ràng, con chỉ đang trừ hại cho nước. Côn Luân kính đã vỡ, quốc vận đại chu dựa vào con người, chứ không phải chiếc gương. Ta khổ tâm mưu tính cả đời, chỉ muốn dùng chiếc gương này giúp ta bước lên ngôi hoàng đế. Cút đi, đưa nữ nhân của ngươi cút khỏi kinh thành, vĩnh viễn đừng để ta thấy ngươi nữa. 3 ngày sau, ngoài cổng thành kinh đô, 2 con tuấn mã lao đi trong ánh bình minh. Này, Tiêu Liệt, chàng thật sự nỡ bỏ vị trí thế tử Nhiếp Chính Vương sao? Đương nhiên, thế tử Nhiếp Chính Vương có gì hay chứ? Ngày nào cũng lo bị người ta hạ độc. Bây giờ ta chỉ muốn cùng nàng tới Giang Nam, mua một căn nhà có sân nhỏ. Nàng vẫn là đại tiểu thư biết xem mệnh, còn ta thì làm gã sai vặt trong nhà cho nàng. Thế nào? Ta đắt giá lắm đấy, không dễ hầu hạ đâu. Tuy chiếc gương đã vỡ, nhưng bản lĩnh nhìn người của ta vẫn còn. Chàng xem, chân phía trước có một cái hố lớn, chúng ta phải đi vòng. Những quyền mưu trốn kinh thành, những toan tính giữa người thân và cả chiếc gương đồng kia cuối cùng cũng rời xa chúng ta. Từ nay về sau, tương lai của chúng ta không còn do gương định đoạt, mà do chính chúng ta quyết định.